Xin kính chào quý vị và các bạn. Thì lúc trước là mình có làm hai clip về cái máy bay 4 cánh. Thì hai clip kia nó cũng một cái thì nó chưa được, một cái thì bay được nhưng mà nó bị mất cái dữ liệu giữa chừng. Thì bây giờ cái clip này nó cũng khắc phục được hai cái hiện tượng trên rồi, nó bay cũng khá là ok rồi. Mình muốn là biểu diễn cho các bạn cùng xem chắc được. Gió nó còn tùy thuộc vào cái độ gió, nó đang ở đồng trống các bạn. Ok lên đi em. Được đó. Ok rồi, khá là đồng. Cho nó xuống đi. Rồi giờ chuẩn bị cho lên cao nhé. Cao khoảng chừng chắc chừng 5 mét thôi. Đợi bớt gió này cho lên. Lên đi. Lên. Được đó, cỡ thôi. Rồi, chỉnh đi, cho nó bay lượn đi em. Cho nó lượn về phía của mình đi. Ok. Ok, tốt quá rồi. Cho lên chút xíu đi, đang bớt gió nè. Rồi giảm xuống đi, gió lớn rồi, ta không quay được đâu. Rồi, đáp xuống đi em. Ok, cơ bản này cũng đã ổn rồi đó. Mình sẽ tiếp tục nghiên cứu và đưa cái nghiên cứu bên cửa hàng mình để các bạn cùng xem. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã quan tâm theo dõi clip.